Beleza. Vem pra direto. Vamos saludar, ¿eh? Thank you.
Nhiệm là tóc xe và nhiệm tư Yeah. Yeah. Thank you.
ဒီမှာနေရိုင်းနေတယ်ဘာပြန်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 ပြန
con vi. Thank you.